Covid-19 hôm nay, tiêm chủng đạt kỷ lục, thành phố Hồ Chí Minh chỉ có gần 1.500 ca mắc mới. Ngày mùng 5 tháng 10, số ca mắc mới Covid-19 trong cả nước giảm sâu với 4.360 ca. Trong khi đó, số bệnh nhân ra viện trên 25.000 ca, số ca tử vong giảm sâu, Việt Nam cũng tiêm gần 47 triệu liều vaccine. Tính từ 17 giờ ngày mùng 4 tháng 10 đến 17 giờ ngày mùng 5 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 4.363 ca nhiễm mới. Trong đó 3 ca nhập cảnh và 4.360 ca ghi nhận trong nước, giảm 1.022 ca so với ngày trước đó tại 42 tỉnh, thành phố. Có 1.769 ca trong cộng đồng, cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 1.491, Bình Dương 1.107, Đồng Nai 653, An Giang 172, Bình Thuận 149, Long An 84, Kiên Giang 77, Đồng Tháp 67, Tiền Giang 59, Hậu Giang 48, Cần Thơ 47, Bà Rịa, Vũng Tàu 47, Khánh Hòa 39, Bạc Liêu 39, Tây Ninh 35, Cà Mau 32, Hà Nam 28, Ninh Thuận 18, Bình Định 18, Bình Phước 17, Bến Tre 16, Nghệ An 16, Quảng Bình 15, Quảng Ngãi 15, Quảng Trị 13, Trà Vinh 10, Vĩnh Long 10, Đắk Lắk 8, Nam Định 4, Đắk Nông 3, Gia Lai 3, Hà Nội 3, Lâm Đồng 2, Bắc Giang 2, Kon Tum 2, Đà Nẵng 2, Thừa Thiên Huế 2, Hà Tĩnh 2, Phú Thọ 2, Phú Yên 1, Quảng Nam 1, Hải Dương 1, tại Hà Nội. Liên quan đến chùm ca bệnh tại Bệnh viện Việt Đức, Hà Nội đã lấy 17.797 mẫu xét nghiệm, trong đó 17.400 mẫu có kết quả, 34 mẫu dương tính, còn lại đang chờ kết quả. Trong ngày, lực lượng chức năng đã huy động nhiều phương tiện để di chuyển hơn 1.000 bệnh nhân và người nhà từ Bệnh viện Việt Đức đi cách ly, điều trị tại Bệnh viện Thanh Nhàn, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội và Bệnh viện Đa khoa Đức Giang. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 818.324 ca nhiễm, đứng thứ 43 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 8.313 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 813.735 ca, trong đó có 741.874 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay 12 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Phòng, Thái Bình, Lạng Sơn, Lào Cai. Có 6 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Phú Thọ, Ninh Bình, Bắc Ninh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: thành phố Hồ Chí Minh 401.494, Bình Dương 217.960, Đồng Nai 52.017, Long An 32.941, Tiền Giang 14.231. Về tình hình điều trị, trong ngày có 25.573 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 747.053 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.044 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.968, thở oxy dòng cao HFNC 975, thở máy không xâm lấn 171, thở máy xâm lấn 908, ECMO 22. Về số ca tử vong, trong ngày ghi nhận 134 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 104, Bình Dương 15, Đồng Nai 4, An Giang 3, Cần Thơ 3, Cà Mau 2, Kiên Giang 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Nghệ An 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 142 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 19.979 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong, Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 135 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong, Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 30 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, tổng hợp hết ngày mùng 4 tháng 10 có đến 1.432.631 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 46.969.510 liều, trong đó tiêm một mũi là 35.355.593 liều, tiêm mũi 2 là 11.613.917 liều. Trong ngày, Bộ Y tế có công văn đề nghị các địa phương thành lập đoàn thanh, kiểm tra đột xuất tại các cơ sở nhập khẩu, mua bán, sản xuất, kinh doanh và sử dụng trang thiết bị, vật tư, phương tiện phòng chống dịch Covid-19, đặc biệt là các loại xét nghiệm chẩn đoán nhanh và RT-PCR.